Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 23, đang trong lúc Tần Vũ tra hỏi một con kim trúc thú thì đột nhiên một đạo công kích từ đâu bay tới đã liền lấy mạng nó. Thế vậy, Tần Vũ kinh ngạc. Tuy nhiên, sau một hồi quan sát, anh ấy vẫn không tìm ra người bí ẩn kia là ai. Bởi vậy, Tần Vũ đã liền phóng người rời đi. Và cũng trong lúc đó, ở tại một nơi khác, Huyền Đế sau một đoạn thời gian bặt vô âm tín, bây giờ cũng đã xuất hiện trở lại. Mang trên mình một chiếc nón che đi khuôn mặt thanh tú, Huyền Đế trở nên băng lãnh. Hiện tại, thứ mà bà tìm kiếm chính là tung tích của Tần Vũ. Còn Tần Vũ, sau quá trình dài di chuyển, anh ấy đã tới được Kim Hình Thành. Vừa tới nơi, Văn Phong đã liền xuất hiện. Ngay lập tức, anh ấy cũng liền đưa Tần Vũ tới một tòa đại điện lớn. Ở bên trong, Kim Hình Quân cũng đã chờ dặn hai người ở đó. Chứng kiến Tần Vũ xuất hiện và biết nam nhân kia muốn đảm nhận vị trí cung phụng, Kim Hình Quân rất vui mừng. Tuy nhiên, sau trao đổi một hồi, biết Tần Vũ muốn tới Mê Thần Điện, Kim Hình Quân lại vô cùng kinh ngạc. Điều này cũng bởi lối vào đó 10.000 năm mới mở một lần. Nghe xong, Tần Vũ giật mình, thời gian như thế là quá lâu. Bởi vậy, anh ấy muốn nhờ Kim Hình Quân cùng hai đại quân chủ mở ra phong ấn giúp mình. Suy nghĩ một hồi, Kim Hình Quân liền đồng ý. Sau đó, ông cũng liền mời hai vị quân chủ là Hắc Diệm Quân cùng Bạch Huyền Quân tới thương lượng. Và rất nhanh, hai vị quân chủ cũng liền có mặt. Và ngay lập tức, Tần Vũ cũng liền nói lý do mà mình muốn tới Mê Thần Điện cho hai vị quân chủ nghe. Nghe xong, hai vị quân chủ liền từ chối. Thế nhưng, bất chợt từ bên trong chiếc nhẫn trên tay Tần Vũ, thanh âm của Nghịch Ương Tiên Đế đã liền vang lên. Thế vậy, ba đại quân chủ giật mình, ngay lập tức họ cũng nói cho Tần Vũ biết về cơ duyên năm đó của ba người cùng Nghịch Ương Tiên Đế. Còn nhớ năm đó, ba vị quân chủ cùng nhau hợp lực chiến với Nghịch Ương Tiên Đế một trận hết sức quyết liệt. Có thể nói, trận chiến năm đó là một trận chiến vô cùng căng go, lấy thực lực của ba vị quân chủ khi đó cũng rất mạnh mẽ. Thế nhưng tới cuối cùng, sau một hồi giao chiến, cả ba người đều không đánh bại được ông, thậm chí sau đó cả ba còn bị ông đánh bại. Tuy nhiên, Nghịch Ương Tiên Đế sau đó đã thủ hạ lưu tình, chính vì vậy ba người nợ ông một ân tình lớn. Lúc này, Tần Vũ lại có được bảo vật Nghịch Ương Tiên Đế để lại, chính vì vậy ba vị quân chủ sau một hồi bàn bạc cũng liền đồng ý giúp đỡ. Ngay lập tức, họ cùng nhau luyện chế ra một khối lệnh bài thông hành và đưa cho Tần Vũ. Cầm nó trong tay, Tần Vũ rất vui sướng. Hiện tại đã có được lệnh bài, không chậm trễ, chào từ biệt mọi người, Tần Vũ cũng liền rời đi hướng về phía Mê Thần Điện. Và rất nhanh, anh ấy đã tới nơi mình cần, đứng trước phong ấn nơi lối vào, Tần Vũ đã liền đưa lệnh bài về phía trước. Nhất thời, một đạo ánh sáng lóe lên, phong ấn cũng liền biến mất. Thấy vậy, Tần Vũ vui mừng. Ngay lập tức, anh ấy cũng liền phóng người vào bên trong. Khi cấp bộ dừng lại, Tần Vũ cũng liền dùng thần thức của mình bao phủ nơi này. Bất chợt, anh ấy phát hiện ra xung quanh có vài kiện thần khí. Nhanh chóng lấy ra Mê Thần Đồ Quyển, Tần Vũ quan sát vô cùng cẩn thận. Ngay lập tức, một lộ tuyến liền xuất hiện trong đại não của anh ấy. Nhất thời, ánh vàng tràn ngập nơi này, một con đường cũng liền xuất hiện, sau đó hướng thẳng vào bên trong một tòa cung điện lớn. Chậm rãi bước tới, Tần Vũ cuối cùng dừng lại trước một cánh cửa lớn, đây chính là cánh cửa chính thức tiến nhập Mê Thần Điện. Chậm rãi quan sát, sau đó Tần Vũ cũng liền truyền âm cho Ốc Lam ở bên trong, hỏi ông một chút về Mê Thần Điện. Nghe xong, Ốc Lam cũng liền nói cho Tần Vũ biết tất cả những kiến thức của mình về Mê Thần Điện và dặn dò anh ấy phải cẩn thận. Còn Tần Vũ, sau khi được Ốc Lam giải thích, anh ấy cũng liền lấy Khương Lan Giới ra bên ngoài. Bất chợt, một luồng ánh sáng lóe lên. Chỉ trong thời gian ngắn ngủi, khi Khương Lan Giới tỏa ra luồng ánh sáng xanh chói mắt, ngay lập tức, ánh cửa bước vào đại điện đã liền mở ra. Chậm rãi để cánh cửa đá khổng lồ, Tần Vũ cũng liền bước vào bên trong. Nhất thời, cảnh tượng bên trong nơi này làm Tần Vũ không khỏi kinh ngạc. Chưa hết, khi Tần Vũ tiến vào, một thanh âm đã liền vang lên nói: "Vào động phủ của ta, cũng tính là có duyên, tất cả mọi thứ ta lưu lại trong Mê Thần Điện, ngươi có thể lấy bao nhiêu thì lấy, không sợ ngươi lấy nhiều, chỉ sợ ngươi không có năng lực mang đi." Nghe thấy âm thanh vừa vang lên, Tần Vũ giật mình, ngay lập tức, ánh mắt anh ấy cũng liền hướng về phía trước. Và liệu rằng Tần Vũ ở tại nơi này sẽ tìm kiếm cho mình được đồ gì tốt đây? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Đến đây thì hết tập 24/5 Tinh Thần Biến. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.